Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch, có thể nói Vương Lâm là kẻ có nhiều linh thú nhất. Hắn khi thì cưỡi muỗi, khi thì cưỡi cóc, lúc thì cưỡi rồng, lúc lại đạp kỳ lân. Chỉ nhiêu đây thôi, chúng ta có thể thấy linh thú của Vương Lâm phong phú đến cỡ nào và phải thật có duyên hắn mới làm được như vậy. Thế nhưng, đi đến cuối con đường, Vương Lâm chỉ có 3 con thú trung thành nhất. Bạn có biết nó mạnh đến mức nào và kết cục ra sao không? Vậy thì ở video này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút nhé. Còn nhớ khi xưa, Hứa Lập Quốc từng nói, nhân duyên giữa Vương Lâm và yêu thú trong suốt cuộc đời này chưa từng bị cắt đứt. Trong 3.000 năm tu đạo, hắn trước sau đã thu phục hơn 10 linh thú. Còn ở hiện tại, dưới trướng Vương Lâm có 3 linh thú nổi tiếng nhất, đó là Lôi Oa, Lôi Thú và Văn Thú. Có thể nói, chúng đều tuyệt đối trung thành với chủ nhân của mình, thế nhưng kết cục cuối cùng của mỗi con lại không giống nhau. Với Lôi Oa, có thể nói đây là linh thú đầu tiên được Vương Lâm thu phục, xuất thân từ cổ thần chi địa và là linh thú linh giai thượng phẩm đỉnh phong. Ngay từ khi xuất hiện, nó đã sở hữu tu vi hóa thần trung kỳ. Đối với Vương Lâm ngày ấy còn nhỏ yếu, Lôi Oa chẳng khác nào một món thần trang mở màn. Nhiều độc giả lâu năm chắc vẫn còn nhớ hình dáng bụng phình to rồi phun ra lôi điện của nó, vừa đáng yêu lại vừa có sức chiến đấu mạnh mẽ. Lôi Oa chính là chỗ dựa đáng tin cậy nhất của Vương Lâm trong giai đoạn đầu. Chỉ tiếc rằng nó có một khuyết điểm chí mạng, giới hạn huyết mạch quá thấp. Kể từ khi Vương Lâm bước vào Nguyên Anh kỳ, tốc độ trưởng thành của Lôi Oa đã hoàn toàn không theo kịp chủ nhân. Dần dần, nó rời khỏi trung tâm câu chuyện và phần lớn thời gian chỉ có thể nằm yên trong túi trữ vật. Thực ra, chính nó cũng biết mình không còn theo kịp bước chân của Vương Lâm. Mỗi lần được gọi ra, nó đều vô cùng ngoan ngoãn, chưa từng gây thêm phiền phức cho chủ nhân. Nhưng dù vậy, Lôi Oa vẫn kiên trì đi theo con đường của Vương Lâm và cuối cùng cũng bước vào cảnh giới bước thứ 2. Đặt trong toàn bộ giới nội, thực lực ấy đã đủ để được xem là một cường giả thuộc tầng lớp trung lưu. Kết cục của Lôi Oa không thể nói là tồi tệ, nhưng lại khiến người ta không khỏi tiếc nuối. Sau khi Vương Lâm viên mãn bảng viên lôi đỉnh, vì cảm kích Lôi Oa đã theo mình suốt một chặng đường dài, hắn lấy thân phận chúa tể lôi đỉnh của thiên địa, phong cho nó làm lôi đồ đệ bát linh. Từ đó, Lôi Oa hóa thành một đạo lôi đỉnh bản mệnh, xung nhập vào mắt phải của Vương Lâm. Nó không còn thân xác nữa, nhưng lại tồn tại theo một phương thức khác và vĩnh viễn ở bên cạnh chủ nhân. Chỉ cần bản nguyên lôi đỉnh của Vương Lâm không bị hủy diệt, Lôi Oa cũng tương đương với việc đạt được sự bất tử. Dẫu vậy, nghĩ đến cái kết ấy, trong lòng người ta vẫn không khỏi chua xót. Tiếp theo, nếu như Lôi Oa là hình mẫu của một kẻ yếu vượt lên nghịch thiên cải mệnh, thì cuộc đời của ngân giác lôi thú lại là một chuỗi thăng trầm không ngừng. Nó vốn là thánh thú mạnh nhất của lôi chi tiên giới, đồng thời là đồ đăng tối cao của toàn bộ linh vực La Thiên, nhưng số phận lại vô cùng trớ trêu. Khi tiên giới còn chưa sụp đổ, nó đã bị Thiên Bảo tự nhân bắt đi, phong ấn thành thú hồn cốt lõi của chiếc xạ thần xa thứ 2, trở thành một thú công cụ suốt vô số năm tháng. Mãi đến khi gặp được Vương Lâm, nó mới thực sự có được cuộc đời mới. Vương Lâm giả danh sứ giả của Lôi Tiên Điện, tung hành khắp La Thiên và nói ngân giác lôi thú là quân bản mệnh nhất đầu tiên của hắn tại La Thiên cũng không hoa. Chỉ tiếc rằng những ngày tháng tốt đẹp ấy chẳng kéo dài được bao lâu. Sau khi lôi chi tiên giới mở ra, nó lại bị Viêm Lôi Tử cưỡng ép mượn đi. Lão già này không chỉ ngày ngày bắt nó làm việc bán mạng, mà gu thẩm mỹ còn kỳ quặc đến mức khó hiểu. Một thánh thú cao quý lại bị ăn mặc lòe loẹt, chẳng khác nào một kẻ dị hợm, khiến người ta vừa buồn cười vừa bất lực. Cho đến khi đại chiến giữa La Thiên và Liên minh bùng nổ, lôi thú mới cuối cùng thoát khỏi ma chưởng và trở về bên cạnh Vương Lâm. Thấy nó như vậy, Vương Lâm cũng xót xa về những uất ức mà nó phải chịu, nên đã trực tiếp giải khai toàn bộ phong ấn trên người nó. Nhờ vậy, lôi thú không chỉ tiến hóa lên hình thái kim giác lôi thú mạnh nhất, mà còn hoàn toàn thức tỉnh sức mạnh của thánh thú lôi đỉnh. Thân thể của nó hóa thành cao đến hàng nghìn trượng, nửa thân dưới biến thành chiến xa của thiên địa, nửa thân trên hóa thành một cây trường mâu khổng lồ. Khí tức tỏa ra mạnh đến mức ngay cả những đại năng ở đỉnh phong bước thứ 2 cũng phải biến sắc. Thế nhưng không ai ngờ rằng nó lại là linh thú có kết cục bi thảm nhất trong 3 con. Khi Vương Lâm bị thủy đạo tử, một cường giả bước thứ 3 phục kích, khoảng cách về cảnh giới quá lớn khiến hắn hoàn toàn không có sức phản kháng. Ngay lúc Vương Lâm sắp bị trấn áp tại chỗ, lôi thú không hề chần chừ, lập tức lao tới chắn trước mặt chủ nhân. Một chưởng vô tình giáng xuống, xạ thân xa trong nháy mắt tan nát. Hồn phách của nó bị đông cứng trong khoảnh khắc thời gian ngừng trôi, từ đó hóa thành vĩnh hằng. Nó đã thiêu đốt toàn bộ lôi đỉnh trong cơ thể, chỉ để đổi lấy sự bình an cho Vương Lâm. May mắn là sau này Vương Lâm hoàn toàn quật khởi, tự tay lấy mạng thủy đạo tử. Đây không chỉ là để báo thù cho chính bản thân hắn, mà còn là để đòi lại món nợ máu cho con lôi thú đã kề vai sát cánh với hắn suốt hơn ngàn năm. Kế tiếp, nếu nói kết cục của Lôi Oa là sự tiếc nuối, lôi thú để lại nỗi bi thương, thì Văn Thú chính là tri kỷ đồng hành cùng Vương Lâm suốt cả cuộc đời. Huyết mạch của Văn Thú vô cùng cổ xưa, tổ tiên của nó là tồn tại được sinh ra cùng thời đại với tiên tổ và cổ tổ, đồng thời cũng là một trong tinh cương cửu thú lừng lẫy. Còn con Văn Thú bên cạnh Vương Lâm lại càng đặc biệt hơn, bởi nó chính là vương giả trong tất cả các văn thú. Cũng nhờ huyết mạch cao quý ấy mà kể từ khi ở Chu Tức Tinh, nó đã có thể một đường theo chân Vương Lâm, chinh chiến khắp tu chân tinh cho đến mọi ngóc ngách của Đậu Phủ giới. Từ bước thứ nhất cho đến bước thứ 3, thực lực của Văn Thú luôn tăng trưởng cùng nhịp với Vương Lâm. Nó chưa từng bị bỏ lại phía sau, cũng chưa từng rời khỏi chủ nhân nửa bước. Điều khiến người ta cảm động nhất là khi Vương Lâm chuẩn bị tiến vào Tinh Cương Đại Lục. Ban đầu, Vương Lâm định nhờ Huyền La Đại Tiên Tôn đưa Văn Thú đến Tinh Cương, thế nhưng Văn Thú nhất quyết không chịu.
Dù phải bỏ mạng, nó cũng muốn theo chủ nhân xông qua thông đạo không gian. Chính trong thông đạo nối liền với tiên cương ấy, Văn thú đã đón nhận lần đột giáp mạnh mẽ nhất trong đời. Thân thể của nó trực tiếp phình to đến hàng vạn trượng. Dưới sự cột sửa của pháp tắc tiên cương, huyết mạch của nó cũng tiến gần vô hạn đến cấp độ thủy tổ. Lúc đó, Vương Lâm suýt nữa đã bỏ mạng trong thông đạo. Chính nhờ Văn thú liều mạng bảo vệ mà Vương Lâm mới thành công phá vỡ gông cùm của động phủ giới và bước vào tiên cương đại lục. Trước thềm đại kết thúc, Văn thú còn theo Vương Lâm trở về Chu Tước Tinh một lần nữa. Mọi nhân duyên bắt đầu từ Chu Tước Tinh và cũng khép lại tại nơi ấy. Nó đã viên mãn đồng hành cùng Vương Lâm đi hết cả con đường tu tiên dài đằng đẵng. Mặc dù nguyên tắc không nói rõ tương lai của nó, nhưng tôi tin rằng Văn thú chắc chắn sẽ vẫn tiếp tục ở bên cạnh chủ nhân của mình. Với huyết mạch và tiềm năng của nó, việc bước vào bước thứ tư, thậm chí đạt tới cảnh giới cao hơn hoàn toàn là điều có thể. Nhìn lại hành trình cô độc ngàn năm của Vương Lâm, ba linh thú là Lôi Oa, Lôi thú và Văn thú tuy không biết nói, nhưng mỗi khi chủ nhân gặp nguy hiểm, chúng đều sẵn sàng dùng sinh mệnh của mình để bảo vệ hắn. Người đời thường nói Vương Lâm lạnh lùng và cố chấp, nhưng hắn chưa từng phụ bất kỳ một tấm chân tình nào dành cho mình. Sự đồng hành theo một cách đặc biệt của Lôi Oa, sự hy sinh đầy tiếc nuối của Lôi thú và cuộc đời kề vai sát cánh của Văn thú, tất cả đều được Vương Lâm khắc sâu trong tận đáy lòng. Vậy thì trong ba con, các bạn thích con nào nhất? Comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.